Trong 24 huấn luyện viên trưởng của các đội bóng tham dự vòng chung kết ASEAN Cup 2019, không nhà cầm quân nào có danh tiếng lẫy lừng hơn huấn luyện viên của đội tuyển Trung Quốc Marcelo Lippi. Vị chiến lược gia lão làng này từng vô địch World Cup, giành cúp Champions League ở cả châu Âu lẫn châu Á. Tuy nhiên ở ASEAN Cup 2019, huấn luyện viên người Italia khó có thể giành thêm được một danh hiệu trước khi chia tay đội tuyển Trung Quốc và nghỉ hưu. Thậm chí truyền thông quốc tế còn bình luận rằng huấn luyện viên Lippi cần tới phép màu để vô địch ASEAN Cup. Đội tuyển Trung Quốc do ông dẫn dắt không đủ tầm xếp trong nhóm ứng viên vô địch với Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia hay Iran. Phong độ của đội bóng đang xếp hạng 76 thế giới dưới thời huấn luyện viên Marcelo Lippi không thực sự ấn tượng. AFP dùng từ thất vọng để nói về đội tuyển Trung Quốc trong 2 năm qua và chỉ ra sự tương phản so với thành công mà huấn luyện viên người Italia đạt được cùng câu lạc bộ Gangnam Evergrande trước đó. Trong vòng nửa năm gần nhất, đội tuyển Trung Quốc thi đấu 7 trận và chỉ có duy nhất một trận thắng Series 2-0. Tính xa hơn đến tháng 11 năm 2017, đoàn quân của huấn luyện viên Lippi cũng chỉ thắng thêm được 2 trận trước hai đội bóng của Đông Nam Á là Myanmar 1-0 và Thái Lan 2-0. Đội tuyển Trung Quốc bị cầm hòa khi đối đầu với các đội tầm trung của châu Á như Bahrain, Palestine, Jordan. Và khi chạm trán Hàn Quốc, Nhật Bản và một số đội bóng châu Âu và Nam Mỹ, họ đều thua. Lực lượng của đội tuyển Trung Quốc dự ASEAN Cup cũng không được đánh giá cao. Theo AFP, Liên đoàn bóng đá Trung Quốc dường như không có định hướng chú trọng ASEAN Cup 2019. Bằng chứng là việc họ đầu tư rất nhiều và đặt ra nhiều quy định hướng tới việc phát triển bóng đá trẻ trong những năm gần đây, nhưng lại chưa cung cấp được lực lượng cầu thủ chất lượng cho đội tuyển quốc gia. Đội tuyển Trung Quốc là đội có tuổi trung bình cao nhất giải đấu và vẫn phải sử dụng tới 8 cầu thủ trên 30 tuổi, trong đó có lão tướng 38 tuổi Hen Zhi. Bất chấp việc tập trung sớm và có hơn một tháng tập luyện trước thêm ASEAN Cup 2019, quá trình chuẩn bị của đội tuyển Trung Quốc vẫn không được thuận lợi. Huấn luyện viên Lippi đang rất lo lắng về tình trạng thể lực của các cầu thủ khi liên tục có người chấn thương hoặc bị ốm. Sự kỳ vọng dành cho đội tuyển Trung Quốc ở ASEAN Cup là không cao. Các cổ động viên Trung Quốc từ lâu đã trắng đội tuyển quốc gia của họ, dù thầy trò huấn luyện viên Lippi đủ sức vượt qua bảng 100 với sự góp mặt của Hàn Quốc, Kyrgyzstan và Philippines, AFP nhận định.